Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn có tin vào sự tồn tại của người ngoài hành tinh không? Cho đến nay, sự hiện diện của họ vẫn là một ẩn số lớn mà con người chưa thể giải đáp được. Việc chạm mặt với người ngoài hành tinh hay UFO là những hiện tượng kỳ bí đáng kinh ngạc. Tuy nhiên là nó vô cùng hiếm hoi và cho đến nay vẫn chỉ được lan truyền như những lời đồn không bằng chứng xác thực. Bởi thật sự tất cả những bằng chứng về UFO mà chúng ta có được đến ngày nay đều bị NASA bác bỏ hoặc không thừa nhận chính thức. Với tư cách là cơ quan không gian vũ trụ lớn nhất thế giới, liệu NASA có nắm được câu trả lời cho bí ẩn này? Hay họ vốn dĩ đã biết sự thật nhưng lại che giấu nó vì mục đích chính trị? Chúng ta hãy cùng điểm qua 7 chứng cứ tối mật về người ngoài hành tinh mà NASA đã che giấu trong video lần này nhé. 7. Mặt trăng. Còn nhớ về chuyến đi của con tàu Apollo 11 đã đưa Neil Armstrong trở thành người đầu tiên bước trên mặt trăng sau sứ mệnh huyền thoại năm 1972 đó. Đến tận nay, NASA vẫn chưa một lần phái bất cứ một chiếc tàu nào có người lái quay trở lại. Điều đó đã dấy lên những nghi vấn về việc NASA đã giáp mặt với người ngoài hành tinh trên mặt trăng và sợ hãi đến mức không dám quay lại. Trong một tuyên bố bí mật vào năm 1973, NASA đã đề cập đến việc cả 25 thành viên của Apollo đã nhìn thấy UFO trên mặt trăng. Ông Armstrong đã có một cuộc đối thoại đứt đoạn trong 34 giây với trung tâm kiểm soát về việc nhìn thấy những sinh vật rất to lớn và những con tàu vũ trụ kỳ lạ đang quan sát họ. Sự kiện này đã được ông Buzz Aldrin, một thành viên khác của tàu Apollo, cũng có mặt trong thời điểm đó, chứng minh qua lời thừa nhận rằng ông nhìn thấy những vật thể hình dạng lạ lùng như những chiếc xe đang xếp ngang ngang trên miệng núi lửa và ngắm nhìn hai người họ. Khi quay về trái đất, người hùng Armstrong lại rất thu mình và ít khi đề cập về sự kiện lịch sử này. Bởi theo lời gia đình ông, Armstrong đơn giản là không muốn bị đặt vào tình huống vì tuân theo chỉ đạo của NASA mà ông phải lừa dối công chúng. Tuy nhiên, có vẻ ông không muốn giữ bí mật với con mình khi Mark Armstrong, con trai của ông, đã kể về việc cha mình tuy là một người không theo tâm linh, ông không tin vào Chúa nhưng lại tin vào sự tồn tại của người ngoài hành tinh. Nhưng tất cả những hình ảnh và cuộc hội thoại nêu trên đều đã bị CIA xóa sạch khỏi bộ dữ liệu được công bố của NASA do họ lo ngại sẽ dấy lên những bất ổn về chính trị xã hội trong công chúng. Sự cố ở Phoenix. Sự kiện Phoenix Lights xảy ra ở Phoenix, Arizona, Mỹ cho đến nay vẫn là một bí ẩn. Vào ngày 13 tháng 3 năm 1997, hàng trăm người dân đã nhìn thấy một chuỗi ánh sáng không xác định bất ngờ xuất hiện trên bầu trời thành phố Phoenix, bang Arizona, Mỹ trong hàng tiếng đồng hồ. Nhưng chuỗi ánh sáng y hệt lại xuất hiện trên bầu trời Phoenix vào năm 2007 và 2008. Rất nhiều người, thậm chí là quan chức cấp cao, đã tận mắt nhìn thấy một chùm đèn được nối bằng hình tam giác màu đen, kích cỡ to bằng máy sân bóng, được phát hiện di chuyển trên trời vào lúc 7 giờ 30 đến 9 giờ 30 tối. Nó tạo cho những người chứng kiến suy đoán về một đĩa bay khổng lồ đang di chuyển. Những ánh sáng này bay từ Tucson đến Phoenix. Tại đây, chúng đã ngừng chuyển động và bắt đầu sáng chập chờn trước khi biến mất hoàn toàn. Sau khi hàng ngàn người sinh sống trên một khu vực trải dài gần 500 km báo về hiện tượng lạ trên, lực lượng không quân Mỹ đã lên tiếng nhận là tác giả của chùm ánh sáng này, đồng thời cho biết đây thực chất là nhóm phi cơ bay theo đội hình trong một chương trình tập luyện. Tuy nhiên, nhiều người đã tỏ ra không đồng ý với cách lý giải của quân đội Mỹ, bởi lẽ họ đã tận mắt chứng kiến và cam đoan là không thể có chiếc máy bay nào lại khổng lồ đến như vậy. Như ông Fred Smithson, thống đốc bang Arizona năm 1991, năm 1997, là một người thường xuyên chế nhạo các giả thuyết về sinh vật ngoài trái đất. Vậy mà sau khi tận mắt trông thấy hiện tượng trên, ông đã phải thốt lên trên kênh truyền hình địa phương rằng vật thể to khổng lồ nó đến từ thế giới khác. Không quân Mỹ vẫn lờ đi tất cả những lời phản hồi và cho đến nay bí ẩn về vật thể to lớn ngoài trái đất xuất hiện trên bầu trời Phoenix vẫn chưa có lời giải đáp. 5. Chùm sáng Lobot. Chùm sáng Lobot là hiện tượng liên quan đến UFO nổi tiếng nhất. Vào tối ngày 25 tháng 8 năm 1951, ba giáo sư khoa học từ Texas Tech đang tận hưởng một buổi tối yên tĩnh bên ngoài ở Lobot thì họ bất ngờ nhìn thấy một tia sáng hình bán nguyệt bay với tốc độ cao. Một trong các vị giáo sư mô tả các vật thể dường như có kích cỡ tương đương một chiếc đĩa thức ăn và tỏa ánh sáng huỳnh quang yếu ớt màu xanh dương pha xanh lục. Người này nói các UFO trông nhỏ hơn mặt trăng tròn ở đường chân trời và chắc chắn có hình tròn. 5 ngày sau đó, Carl Hart Jr. cũng chứng kiến được hiện tượng trên và anh ấy thậm chí còn chụp cả ảnh gọi là hiện tượng đèn Lobot. Các bức ảnh này đã được đăng rộng rãi trên các báo khắp cả nước. Chúng nổi tiếng và gây tranh luận đến mức mà không quân phải bắt tay vào tiến hành một cuộc điều tra. Đầu tiên thì lực lượng không quân phản hồi rằng các quý ông nhìn thấy những con chim phản chiếu ánh sáng phát quang từ đèn đường Lobot mới. Tuy nhiên, nhiều người không tin vào lời giải thích này và cho rằng tốc độ bay của chúng quá nhanh để so với chim trời.
Sau đó thì không quân Mỹ đưa ra kết luận rằng đó không phải là chim, cũng chẳng phải là tàu vũ trụ, mà là một vật thể bay rất dễ lý giải. Nhưng nó chính xác là cái gì thì không quân Mỹ lại từ chối giải thích. Một pha xử lý rất chi là cồng kềnh và vô cùng khó hiểu đã khiến cho câu chuyện này mãi vẫn là một bí ẩn. 4. Phòng thí nghiệm tối mật. Lời đồn về những căn hầm bí mật nơi NASA và quân đội Mỹ lưu trữ và giam giữ người ngoài hành tinh đã được đưa ra ánh sáng khi Emery Smith, một cựu nhân viên quân sự Mỹ, đã tiết lộ về quá trình 15 năm làm việc trong một dự án quân sự tối mật và rất dị thường. Với vai trò là kỹ thuật viên phẫu thuật có năng lực đặc biệt nổi trội, ông được nhận lệnh đi vào một cơ sở ngầm trong căn cứ bằng một thang máy bí mật. Sau khi nhận được các mẫu vật, ông phát hiện rằng đó là một bàn tay vô cùng kỳ quái. Ngạc nhiên là vậy, nhưng ông lại không được phép đặt bất kỳ một câu hỏi nào và cũng không được phép kể chuyện mình đang làm với bất kỳ ai. Bởi vì nếu ông tiết lộ, cái giá phải trả chính là sinh mạng của ông. Điều đó được ghi rõ trong hợp đồng công việc. Điểm chắc chắn là những vật thể này vô cùng kỳ lạ và dị thường, không giống bất cứ một loại sinh vật nào trên trái đất. Tuy nhiên, Emery nhanh chóng cảm thấy không thoải mái với công việc mình đang làm, một hành vi quá tàn bạo và độc ác mà ông không muốn tiếp tục là một phần trong đó. Emery đã nộp đơn xin rút lui và giữ bí mật đó mãi đến ngày hôm nay. Trải nghiệm của Emery đã cho thấy NASA và Mỹ đã cố tình che giấu thế giới sự tồn tại của các sinh vật ngoài hành tinh và âm thầm có những thí nghiệm bí mật của riêng mình. 3. Căn cứ Dulles. Căn cứ Dulles tọa lạc tại khu vực giữa biên giới bang Mexico và Colorado, là căn cứ được bảo vệ thận trọng bậc nhất trên thế giới. Vào những năm 1980, ông Paul Bennewitz, một nhà nghiên cứu về người ngoài hành tinh, đưa ra tuyên bố chính phủ Mỹ đang âm mưu thực hiện kế hoạch liên kết với người ngoài hành tinh để thống trị loài người. Đáp lại, NASA và CIA đã đưa ra cáo buộc ông Paul là người có vấn đề thần kinh và cần được theo dõi sát sao. Động thái quá mức cẩn trọng này của chính phủ Mỹ càng lộ rõ khả năng Mỹ thực hiện mọi hành động nhằm xóa sổ sự tồn tại của căn cứ Dulles trong con mắt nhòm ngó của những người ngoài cuộc. Trước đó vào năm 1979, một chuyên gia chất nổ người Mỹ, Phil Schneider, người từng trực tiếp tham gia xây dựng căn cứ ngầm này, đã kể những câu chuyện kinh dị về những gì ông chứng kiến được. Ở đó, họ đang thực hiện những thí nghiệm man rợ lên cơ thể con người và động vật. Theo lời giáo sư người Anh Harold Danen, thì các UFO đã cung cấp cho Mỹ một nguồn năng lượng miễn phí để trả ơn. Dulles hiện nay được xem là căn cứ ngầm liên quan đến UFO và người ngoài hành tinh lớn nhất của Mỹ. Câu chuyện của Paul Bennewitz và Phil Schneider mặc dù chưa có nhiều bằng chứng được xác thực, tuy nhiên chúng ta phần nào biết được những căn cứ tối mật của chính phủ Mỹ đang dày công che giấu. 2. Trạm không gian vũ trụ. Sự thật là người ngoài hành tinh đến thăm trái đất từ một hành tinh nào đó ngoài không gian. Do đó, ở ngoài vũ trụ đã không ít lần các camera trực tiếp từ vệ tinh đã ghi lại được những khoảnh khắc UFO xuất hiện trong ống kính. Như trong đoạn video được phát sóng từ ISS, trạm vũ trụ quốc tế này, 3 vật thể lạ giống như UFO từ từ xuất hiện rồi sau đó biến mất khỏi bầu khí quyển. Vật thể lạ phát sáng được phát hiện rời khỏi trái đất vài giây trước khi NASA cắt đường truyền trực tiếp với lý do mất tín hiệu. Gần đây nhất phải kể đến video được ISS ghi lại về 3 vòng khói tròn kỳ lạ bay trên bầu trời như đang thăm dò trái đất. Cùng lúc đó, từ góc nhìn dưới trái đất, có người đã may mắn ghi lại được khoảnh khắc 3 đốm sáng lạ tạo thành đội hình trên bầu trời rồi tan biến vào mây. Dẫu nhiều người vẫn nghĩ rằng vì chúng ta nhìn thấy những vật mờ mịt rồi cho nó là UFO chỉ là một loài ảo giác, thì rất nhiều người đặt câu hỏi cho việc vì sao NASA lại luôn chỉ dùng camera cũ với độ phân giải thấp cho các camera trực tiếp trong khi họ sở hữu những công nghệ tiên tiến nhất. Phải chăng đó là nỗ lực của NASA để che đậy những bằng chứng về UFO? Lý do nào để giải thích cho việc NASA luôn cắt nguồn gốc dữ liệu khi một UFO có khả nghi đến gần trạm không gian? Có lẽ việc các tàu UFO xuất hiện thường xuyên ngoài không gian là có thật và NASA chỉ muốn độc chiếm quang cảnh đó để ngắm nhìn. 1. Không quân Mỹ. Với số lần bay lượn trên không trung không đếm xuể của lực lượng không quân Mỹ, thì số lần đụng độ với UFO cũng ngang ngửa như chim trời. Mới đây, Bộ Quốc phòng Mỹ đã phát hành 3 đoạn video mô tả lại những hiện tượng trên không chưa xác định và không thể lý giải được. Những đoạn video này được các phi công ghi lại từ năm 2004 đến năm 2015, ghi lại từ radar máy bay cho thấy một vật thể bay không xác định UFO đang di chuyển một cách kỳ lạ trước khi phát ra ánh sáng mạnh và bay với tốc độ cực lớn. Các video của Hải quân Mỹ bị rò rỉ lần đầu tiên vào năm 2019 bởi công ty vươn tới những vì sao của Học viện Nghệ thuật và Khoa học. Sau khi xem xét kỹ lưỡng, Lầu Năm Góc cho rằng việc cho phép đăng tải các video nói trên không làm ảnh hưởng đến hệ thống cũng như các cuộc điều tra về việc UFO xâm nhập không gian quân sự Mỹ. Hải quân Mỹ trước đó cảnh báo việc tung ra thông tin từ các cuộc họp tối mật về UFO có thể gây nên thiệt hại nghiêm trọng tới an ninh quốc gia Mỹ. Do đó, chứng minh được tin đồn Mỹ chôn giấu sự tồn tại của người ngoài hành tinh là hoàn toàn có cơ sở.
Thiệt hại nghiêm trọng mà họ nói đến phải chăng là quân lính và người dân Mỹ sẽ rất hoảng sợ nếu biết được sự thật là trong vũ trụ này còn tồn tại nhiều sự sống khác nữa. Hơn nữa, bất kể là trí tuệ hay khoa học kỹ thuật, bọn họ đều tân tiến hơn loài người rất nhiều lần. Dù sự thật đó là khá đau lòng, thì cũng mong NASA hãy bỏ cái thói quen ăn mảnh mà chia sẻ với thế giới các dữ liệu tuyệt mật mà họ đang che giấu kia. Video đến đây là kết thúc. Nếu thích video bạn đừng quên bấm like, share và bấm nút đăng ký theo dõi kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.